Ngày nay Vinh chuẩn bị đi qua đảo Nusa Penida, một trong những cái điểm đến mà rất là nhiều người yêu thích ở tại Bali. Từ Kuta thì Vinh sẽ đi qua bên Nusa, sẽ đi bằng tàu speedboat, tàu nhanh. Giá vé khoảng 600.000 cho một người và mình ngồi khoảng 35 phút sẽ tới được Nusa Penida. Bây giờ thì chưa tới giờ phà chạy, phà của mình chạy lúc 7:20 nên mình có thời gian ăn sáng cũng ngay tại bên phà luôn. Hẹn gặp mọi người ở Nusa nhau. Đây là Aku Beach và phía bên kia thì mình có Diamond Beach, hai bãi biển này nằm cạnh nhau. Tại sao gọi là Diamond? Có một cái viên đá phía kia nhìn rất là giống cái hột xoàn nữa, cho nên người ta gọi là Diamond Beach ha. Và bãi biển này thì mình tham quan không có mất phí, mà riêng những cái dịch vụ xung quanh, ví dụ như là nhà tổ chim này, nó hồi bên lên chụp hình rất là đẹp, hay là những cái ổ chim bằng rơm như thế này mình chụp nhìn rất là đẹp. Backing down, 'cause the future is now. Not backing down, 'cause the future is now. Đây là Linking Beach, nổi tiếng nhất ở tại Nusa Penida. Tới đây là bên giống như muốn rớt cái miệng mình ra luôn, tại vì đẹp quá. Thiệt tình là bây giờ tới đây rồi mới thấy là đẹp còn hơn trên hình nữa, và nơi này đã trở thành là địa điểm mà Vinh cảm thấy là không bao giờ quên được, và trở thành một trong những bãi biển mà Vinh thích nhất luôn nha. Trên toàn thế giới, trong tất cả những nơi Vinh đi rồi, Vinh thích chỗ này nhất. Đứng ở trên này thì có cảm giác như mình đang đứng ở trên lưng của con khủng long. Thì đó là cái hình dáng của cái đuôi khủng long. Mọi người thấy đây, mọi người tới rất là đông để chụp hình. Nhưng mà yên tâm là mình sẽ có được không gian để chụp, bởi vì hiện tại ở Bali thì mình thấy không có bị quá tải về vấn đề khách du lịch. Nên các bạn đi thì các bạn đi sớm nha.
Đây là Broken Beach, điểm tham quan cuối cùng của Vinh ngày hôm nay. Vậy là Vinh đã tham quan được 4-5 điểm ở tại Nusa Penida thì Vinh rất là thích, bởi vì môi trường không khí ở đây rất là trong lành, và cảnh thì đẹp như là trên thiên đường vậy đó, và đặc biệt là mọi thứ còn rất là hoang sơ, cho nên Vinh nghĩ đó là cái điều mà thu hút du khách đến đây nhiều nhất. Mọi thứ ở đây cũng rẻ thôi, các bạn chỉ cần trả một chút xíu phí để đến mỗi điểm tham quan, và đặc biệt là những cái chỗ mà người ta dựng lên những cái cảnh để mà cho mình chụp hình đó thì mình trả một chút xíu phí. Ăn uống rất là rẻ luôn. Vinh thì Vinh book cả một tour có tài xế riêng, cho nên là Vinh muốn đi đâu thì đi. Nhưng mà thiệt là cái đảo này rất là lớn, cho nên một ngày mình đi được 3-4 điểm là mình giỏi lắm rồi đó. Cho nên là nếu mà các bạn tới đây thì Vinh nghĩ là 2-3 ngày mới đủ nha, để cho mình đi tham quan thêm nhiều điểm nữa. Thực sự là Vinh mê Nusa Penida quá luôn á. Lần này đi Vinh được có rất là nhiều những trải nghiệm. Nếu mà Vinh phải so sánh giữa đảo Nusa và những thành phố khác của Bali như là Ubud thì thiên về văn hóa rất là lâu đời, những cái ngành nghề và truyền thống, những cái di tích văn hóa lịch sử. Và những cái vùng khác như là Kuta hay là Denpasar thì Vinh thấy nó náo nhiệt và đông đúc người và khách du lịch, và hàng quán shopping thì cũng khá là bình thường. Và riêng nếu mà đi biển chơi và phong cảnh đẹp thiên nhiên hoàn toàn thì Nusa là số 1. Lỡ yêu chỗ này mất rồi, Vinh tin chắc là trong ngày gần đây thì mình sẽ trở lại đây để đi thêm nhiều nơi hơn nữa. Ubud Traditional Art Market là một khu chợ địa phương, nhưng nơi này được đánh giá là khu chợ đáng để tham quan nhất Bali. Hàng hóa ở đây được du khách nhận xét có chất lượng tốt, nhiều mẫu mã và giá rẻ hơn so với các nơi khác trên đảo. Đúng với tên gọi, chợ nghệ thuật địa phương, bạn sẽ tìm thấy nhiều mặt hàng quà lưu niệm, trang phục sarong truyền thống, gỗ điêu khắc, những chiếc Dreamcatcher được làm bằng tay tỉ mỉ, tinh xảo. Tất cả đều là những tác phẩm nghệ thuật. Mình đang có mặt ở đây là chợ Art Market của Ubud. Vinh rất là thích cái chợ này bởi vì rất là nhiều những cái đồ thủ công mỹ nghệ làm bằng tay rất là đẹp, và những cái thứ đó được làm ngay tại trong Bali. Và đây, hiện nay Vinh mua được Dreamcatcher này, Vinh rất là thích. Thấy không? Đẹp lắm luôn. Ngoài ra thì có rất là nhiều những cái món khác mà Vinh thấy rất là đẹp, như tượng Phật làm bằng gỗ, bằng đồng, những cái giỏ, cái vải rất là đặc trưng của Indo. Mọi người có thể đi tới đây và lựa rất là nhiều, có tất cả mọi thứ đây. Nãy giờ tất cả mọi người trong đoàn là ai cũng shopping rất là nhiều. Tính là 1 giờ đồng hồ đi chợ này thôi, nhưng mà đã lùi lại thêm thời gian 2 tiếng rưỡi ở đây để mà chọn thêm nhiều những cái quà souvenir đem về cho bạn bè của mình. Theo kinh nghiệm của bản thân Vinh, bạn phải trả giá 1/3 khi mua hàng tại khu chợ này. Người Bali khá thân thiện nên dù không mua hàng họ vẫn không tỏ vẻ khó chịu. Vinh đánh giá cao chất lượng hàng hóa ở đây, được làm bằng tay công phu từ những người bản địa, rất độc đáo, chắc chắn sẽ là những món quà cực kỳ chất mà bạn đem về tặng người thân và bạn bè. Trả giá bị fail quá à. Trong này thì mọi người nhớ là phải trả giá rất là nhiều. Vinh bị hớ rồi. Trả giá hơn nữa là vẫn bị hớ. Mình đang theo chân Quang Vinh Passport để đi mua sắm, nhưng mà hồi nãy anh Vinh mua hơi bị lố tiền, bị chặt cho nên Vinh hơi buồn.
Nhiều đồ đẹp quá ở trong chợ này ha. Tất cả làm bằng tay hết. Mình nhìn cái này thôi, mình coi người ta làm bao nhiêu giờ mới ra được. Mình rất thích ăn bánh mồng tôm, cho nên là đừng ai dành với mình cái này ngày hôm nay hết nha, này là của Vinh. Cái này mình có mì goreng, là sao thôi, gà. You know that I want you, so come a little closer. Yeah, we could take it slow here. Yeah, come a little closer. I wanna get to know you. Yeah, everything about you. Vinh đang ở đền Tanah Lot, một trong những địa điểm nổi tiếng và quan trọng nhất ở tại Bali. Mọi người đến đây để chụp hình vì cái phong cảnh rất là đẹp và nổi tiếng về đền thờ Linh Thiêng, và có cái sự liên kết đặc biệt nữa giữa cái loài rắn đặc biệt ở khu vực này và ngôi đền. Người ta tin là loài rắn này là những cái vị thần bảo vệ cho ngôi đền. Đến đây thì mọi người trả khoảng 60.000, mình sẽ được chạm tay vào rắn thật để cầu nguyện, bởi vì loài rắn này rất là linh thiêng. Lần trước mình có đi một lần rồi, phía bên kia có một ngôi đền nữa, mà hiện giờ thì thủy triều phải xuống á, thì mình mới đi ra đó được. Và trong đó thì sẽ có nước thánh, mình có thể đến trả một ít tiền, xong sau đó sẽ được có thể mình dùng cái nước thánh đó mình rửa mặt nè, rửa tay chân nè, để thanh lọc cơ thể, giúp cho con người mình trở nên may mắn hơn. Người ta tin là vậy. Các bạn nhớ để ý đến cát biển ở đây nha, rất là đặc biệt, màu đen hết, cho sự hình thành từ núi lửa. Là 3 giờ sáng và Vinh đang có mặt ở núi Batu, ngọn núi cao thứ 2 ở tại Bali. Nào giờ thì Quang Vinh Passport chưa bao giờ dẫn mọi người đi trekking, và đây là lần đầu tiên và cũng là một cái thử thách cho Vinh. 3 giờ sáng bắt đầu leo núi, 2 giờ đồng hồ để leo lên đỉnh cao hơn 1.700m, và Vinh sẽ ngắm bình minh. Mọi người có hào hứng không? Vinh bây giờ đang rất là nôn. Lên đường thôi. 1 giờ 30 sáng, xe sẽ đón mọi người tại khách sạn, và 2 giờ 30 sáng mình tập trung tại chân núi. Mình cảm thấy ngỡ ngàng vì sao lại đông người đi leo núi đến vậy. Dù đã chuẩn bị áo khoác sẵn nhưng vẫn cảm thấy khá lạnh vì nhiệt độ xuống khoảng 18 độ C. Hướng dẫn viên bản địa sẽ giới thiệu hành trình và phát đèn pin chiếu sáng. Bạn có thể thuê áo lạnh nếu không kịp chuẩn bị. 3 giờ sáng sẽ bắt đầu trekking. Trời tối ôm nhưng Vinh vẫn nhớ như in cảm giác nhìn lên bầu trời đầy sao đẹp lung linh. Trời lạnh, vừa đi cùng nhóm người trong đoàn tha hồ buôn chuyện. Nhưng đi một hồi qua đoạn đường nhựa thì bắt đầu mệt không nói chuyện nổi nữa, mà mình chỉ còn dốc sức leo núi. Trên tay cầm đèn pin cứ thế mà vượt qua các đoạn đường đá gồ ghề, giữ thăng bằng hết mức có thể. Đường đi hẹp và nhiều lúc lại còn kẹt xe. Người leo núi đông đến mức người trước chỉ cách người sau khoảng 2 bước chân. Sau khoảng hơn 1 giờ đồng hồ, bạn sẽ tới được trạm dừng chân số 1, có quầy bắn nước. Nhìn lên đỉnh cũng thấy không còn xa lắm, cho nên bạn sẽ có cảm giác đỡ ngán hơn.
Tuy nhiên, nửa phần sau lại càng khó khăn hơn, có những đoạn dốc cao mà chân người trước có thể đứng trước phía mắt tầm nhìn của bạn. Càng lên cao, hành trình lại càng khó khăn hơn. 5 giờ sáng bạn sẽ tới được trạm 2, cũng sẽ có quầy bán nước và các loại snack để cho mọi người nghỉ mệt. Khoảng 5 giờ 30 sáng, mặt trời bắt đầu mọc xuyên qua màn mây, mọi người vỗ tay tán thưởng. Không biết vỗ tay vì cảnh đẹp thiên nhiên trao tặng, hay vỗ tay vì hành trình khó khăn mà mình đã vượt qua. Mặc dù leo núi cả đêm nhưng bây giờ Vinh không cảm thấy mệt mà ngược lại còn cảm thấy vui hơn vì Vinh được chứng kiến cảnh bình minh rất là đẹp tại đỉnh núi Ba Tu. It's time to be someone I wanna recognize. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away. I know one day we'll come back around. The future is now. Sau 2 giờ đồng hồ leo núi thì Vinh đã leo lên được tới đỉnh rồi. Và bây giờ một cái bức tranh như mọi người thấy đây trước mặt Vinh là thành quả mà đền bù cho Vinh leo núi rất là cực khổ. Tại vì thiệt ra là cái đường đi rất là khó nha mọi người, rất là cao và dốc và trơn trượt nữa. Thì khi mà Vinh đi Vinh thấy chân của người ta ngay trên đầu mình luôn, nhìn nè. Nhưng mà hoàn toàn lên đây thì rất là xứng đáng. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away. I know one day we'll come back around. The future is now. The future is now. I'm not backing down, 'cause the future is now. Not backing down, 'cause the future is now.